Ông cứ về nhà. Nhà mình chả có được cái gì. Bạn ơi, bạn ơi, tôi về rồi đây. Ôi trời, ông về rồi đấy à? Trời nghĩ tôi thay đôi dép nào. Ông làm sao ấy? Ngày nào cũng về muộn như thế này là sao thế hả ông? Đưa tôi cầm cho nào. Bà thấy đấy, ngày Tết như thế này, đường xá đông đúc, xe cộ đi lại rất nhiều. Chính vì thế tai nạn cũng rất là lắm. Tôi phải xin ở lại làm thêm ở bệnh viện đấy bà ạ. Ông làm thêm thì cái lương của ông nó có thêm không hả ông? Ngày nào tôi cũng thấy ông bảo ông làm thêm. Ông không thấy tôi ngồi đây tôi chờ cơm ông thấy khổ như thế nào à? Ai nói thế? Mình là lương y mà. Lương y là phải như tử mẫu chứ nhỉ? Vâng. Đấy thì lương y như tử mẫu đấy. Ông xuống ông nhìn xem cái mâm của lương y như tử mẫu này nó toàn một màu xanh lét thế này, ông có chịu nổi không hả ông? Hay quá chứ nhỉ. Một màu xanh chấm thêm màu vàng. Một màu xanh chấm thêm vàng nó thành dưa gang. Thôi không cần. Mình hai vợ chồng rau mắm có nhau là được rồi. Cần gì phải ăn sơn hào hải vị. Ông chả hiểu ông là cái kiểu gì nữa. Tôi nói thật với ông ấy, nhiều lúc mà cứ nghĩ đến Tết tôi đau hết cả đầu ra. Giá cả thì leo thang. Mà bây giờ một mớ rau muống đấy 8.000 đi ông ạ. 8.000 à? Thế có tăng giá không? Nó tăng thì nó lên 8.000. Thế lần trước bao nhiêu? Thì 8.000. Thì lần này cũng 8.000. Thế mà bà bảo là tăng. Lần trước cũng mua 8.000 một mớ rau, lần này cũng mua 8.000 một mớ rau muống. Nhưng mà lần trước này, một mớ rau 8.000 nó là 100 cọng. Nhưng bây giờ một mớ rau 8.000 thì nó chỉ có 60 cọng thôi, chứ không phải là nó tăng giá thì là gì hả ông? Thế là bà bây giờ nhiều thời gian nhỉ. Bà lại còn có thời gian là đếm từng cọng rau một cơ đấy. Thôi ông ăn đi. Mà không tôi sao. nói cho ông biết này, tôi mà không đếm từng cọng rau một thì lấy cái gì mà ăn. Lương ông cũng chỉ đủ để mua rau thôi ông ạ. Lương y như từ mẫu ai Từ cái gì mà từ? Ông bỏ xuống đây. Ông đi ra tôi bảo đây. Bảo gì? Bình thường thì tôi không nói đâu, nhưng đến hôm nay ngày Tết ngày nhất sắp đến rồi tôi nói luôn để cho ông trắng mắt ra mà ông nhìn thế này. Đứng đây mà nhìn này. Ông nhìn thấy cái gì kia không? Đâu? Hả? Kia. Cái cây kia. Sao lại cây? Nhìn lại đi. Đâu nhỉ? Đấy này, có nhìn thấy không? Cái đoạn đường người ta vừa sửa, người ta vừa đào lên kia gì? Thôi không phải là đường. Mắt ông làm sao thế hả? Ông không nhìn thấy hả? Nhìn rồi. Cái đoạn cái cống thối kia gì? Có cái hố ga mất nắp kia gì? Đùa chứ ông không hiểu hay là ông cố tình không hiểu đấy à? Sao lại công thối mới cả ga mất nắp ở đây? Nhìn lên cao một tí cái kia. Cao. Ui giời ơi, nó là cái mớ dây điện mà để lòng thòng kia gì? Ông làm sao nhỉ? Sao hôm nay ông lại đần độn thế nhỉ? Ông nhìn đây này. Cái gì kia? Đâu? Ông nhìn nhá. Nó ngắn thôi, ông đừng có tầm vi mô quá, ông hiểu chưa? Ngắn thôi hả? Ngắn thôi. Ngắn. Tức là ý bà bảo là cả một cái búi dây điện lòng thòng với cả cái nắp hố ga mất nắp kia là đằng sau đó là một sự vô trách nhiệm đúng không? Ông vô trách nhiệm. Ông chính là cái người vô trách nhiệm với vợ với con nhá. Ông nhìn đây này. Nhìn thấy chưa? Cả một cái tòa biệt thự nguy nga thế này là nhà ai? Nhà cái thằng Hợm đấy. Hợm bác sĩ đấy. Nó chỉ là cái thằng bác sĩ quèn thôi mà nó sắm được cả nhà lầu xe hơi cho vợ con nó ở. Còn ông thì là gì? Ông là trưởng khoa. Ông trên chức nó. Thế mà ông thử nhìn xem, ông để cho vợ con ông ăn kiểu toàn một màu xanh thế kia mà ông cũng chịu được hả ông? Ôi trời ơi, tưởng cái gì? Bà vào đây. Nói mãi mà ông chả hiểu thì tôi chán lắm ông ạ. Sao bà lại so sánh như thế? Ngồi xuống. Dù sao thì dù, tôi cũng là một bác sĩ nhá. Ai để đi tham mô móc ngoặc lấy tiền về thế bao giờ? Nhưng mà tôi nói cho ông này, tôi nói thật với ông, nhiều lúc tôi nghĩ tôi tủi thân lắm ông ạ. Sao? Tủi thân nha? Mỗi một lần mà đi ra chợ mua đồ với cả vợ thằng Hợm ấy mà, vợ nó thì cái gì ngon nhất, cái gì bổ nhất, đẹp nhất thì vợ nó nhặt. Thế còn tôi nhá, chỉ dám nhặt rau muống thôi, cùng lắm là con tép thôi. Chả bao giờ dám mua một cân thịt hay là một con cá gì cả.
Ôi tôi nghĩ mà tôi có tủi thân. Tôi với nó thì có hơn gì tuổi nhau đâu. Ông nhìn tôi này, ôi giống một bà già 70 tuổi ông hả ông. Người ta đang hồi xuân thế này, khuôn nhà người ta thì hớ hớ ra. Nào thì xì ba này, nào thì tắm trắng này, nào thì ăn đủ các thứ sơn hào hải vị. Đây còn tôi đây, đây nó là cái màu gì? Ông nhìn thấy đây, đây nó là cái màu gì hả ông? Bà này hay hớm gì cái trò xì ba mới tắm trắng. Nó là thanh niên thì nó mới tắm trắng, nó mới xì ba. Chứ bà già rồi, bây giờ bà đi tắm trắng mới xì ba thì hóa ra bà già rồi chưa chống bỏi à. Ông xem thế nào đi chứ tiền nong thế này thì chết. Thế có nghĩa là bà xui tôi phải là ăn móc ngoặc tham mô, nhận đút lót, nhận phong bì, nhận quà biếu chứ gì. Thì tôi nói thế đấy. Ý tôi là như thế đấy. Thế ông có nhận không thì bảo đây. Người ta nhận được, tôi không thể nhận được. Ông không nhận hả? Ông quyết định không nhận hả? Phải. Được rồi. Thế thì từ nay trở đi, tất cả trong cái nhà này ông tự chi tiêu đấy. Tôi đưa tiền lại cho ông đấy. Đấy xem cái đồng lương của ông mua được cái gì trong cái nhà này nuôi vợ nuôi con nào. Đấy, ông tự đi chợ đi, mà kệ ông. Thế thì bà tính như thế thì bao nhiêu cho nó đủ? Bao nhiêu cho nó đủ cái gì? Tôi không cần nhiều. Tôi chỉ cần bằng một nửa như ông Hợm kia, thế là tôi cũng mãn nguyện lắm rồi. Mà tôi nói thật với ông nhá, lần này ông mà không nhận nhá là tôi về nhà ngoại tôi ở luôn. Tôi nghĩ kỹ rồi. Tất cả quần áo giày dép tôi để hết trong kia rồi. Ông chỉ bảo không nhận một cái tôi đi luôn đây này. Ôi, bà đừng dọa tôi. Cái gì? Ý ông là ông không nhận, ông bảo tôi đi luôn đúng không? Được rồi, tôi đi cho mà xem. Lần này tôi đi cho mà xem. Đồ đạc của tôi đâu hết rồi? Này, Ông bỏ ra, ông cứ bỏ ra. quá nhỉ. Già rồi đấy, không phải là trẻ đâu. Mà đi hàng xóm người ta cười cho này. Thì hàng xóm nó cười, cứ để cho cả bản dân thiên hạ nó cười đi. Còn hơn mẹ con tôi chứ nói thế này. Ông không nghĩ đến mẹ con tôi thì thôi. Bây giờ ông mà không nhận, tôi nói tôi đi cho mà xem đây này. Thôi không khổ Ông quá. bỏ ra. Cứ ngồi vào đây bình tĩnh thế nào. Gơm. Thôi được rồi. Từ giờ trở đi tôi sẽ nhận phong bì, được chưa? Nhận hả? Ông nhận thật đấy nhá. Thật. Này tôi bảo, nói lời phải giữ lấy lời nhá. Lập trường là phải vững chắc đấy ông nhá. Ông hứa với tôi một câu nào. Thì hứa. Được rồi. Nhận rồi em ạ, bảo nhận rồi. Em vào luôn đi nhá. Ô, Hả? ô, khách luôn đây này. Có khách rồi. Bà ra bà mở cửa đi thế nào. Đây được rồi, tôi ra tôi mở cửa ngay. Người ta chờ sẵn từ lâu lắm rồi ông ạ. Tôi ra nhá. Nhận phong bì thì có gì là khó đâu. Người ta đưa, mình cầm, mình đút vào túi, thế là xong. Có cái gì là khó đâu. Từ nay trở đi nhận phong bì. Vâng, người bác ở đây, đây nhà tôi đây. Dạ. Mình, có khách. Chào bác sĩ Đức ạ. Dạ vâng, chào ông. Ông ngồi đi, bác ngồi đi. Mình dọn Đây, được rồi, cứ từ từ bê không có đổ. Cho hàng cái vỡ tan tành ra bây giờ. mấy ông ngồi đây. Dạ vâng. Ôi. Thế Nước. ông phải lặn lội xuống nhà tôi thế này. Ông ở đâu? Dạ, báo cáo với bác là hôm nay tôi đến để biếu phong bì bác sĩ ạ. Đấy, sao đến đây biếu phong bì. Đây, mời bác uống hút nước ăn này. Dạ thôi, Đấy. cảm ơn hai anh chị. Tôi uống nước ngoài bến xe rồi ạ. Ui, ông nói như thế là ông uống nước bến xe. Thế có nghĩa là ông phải từ xa ông lặn lội đến đây đúng không? Dạ vâng, chả giấu gì anh chị chứ. Nhà tôi cách đây cả 100 cây số cơ. Thế ạ? Vâng, Tết nhất đến nơi rồi, đi lại nó khó khăn. Tôi thật chứ tôi đi từ tờ mờ sáng, bây giờ mới tới được nhà bác sĩ ấy ạ. Khổ thân quá. ông. Dạ. Nhưng mà vừa rồi ông bảo với tôi là ông phải đến đây để ông biếu phong bì tôi là như thế nào? Đấy cái vấn đề đấy ạ. Báo cáo với anh chị thế này, bà nó nhà tôi ấy, bị bệnh phải mổ trong bệnh viện. Vâng. Mà bệnh viện lại hẹn 1 tuần sau mới được mổ. Chính vì thế hôm nay tôi đến biếu bác sĩ cái phong bì. Ấy. Mong bác sĩ mổ sớm cho vợ tôi. Rồi tôi biết rồi. Thế nhưng mà bây giờ là bác gái thì đang nằm ở khoa nào? Dạ khoa nào ạ? Dạ Vâng. khoa của bác sĩ đấy ạ. Tất nhiên là khoa của tôi rồi thì đúng rồi. Nhưng mà nằm ở phòng nào ấy ạ? Phòng nào ấy ạ? Vâng. Phòng nào
tôi cũng chả biết là phòng này. Ồ, tức là cái phòng bệnh nào ấy? Bà đang nằm ở phòng bệnh nào? Ít ra thì bác gái đang chờ mổ. Vâng. Thì là phải nằm ở buồng cấp cứu hay là buồng nào chứ? Dạ vâng, báo cáo với bác sĩ là thế này ạ. Bà nó nhà tôi ấy thì lại nằm ở cái hành lang của phòng cấp cứu, cho nên tôi cũng không biết là phòng nào. Đấy, ông thấy chưa? Ông tưởng bệnh viện của ông hay hớm lắm à? Bà... để cho người ta nằm ngoài hành lang bao giờ không chứ lại mà lạnh lẽo thế này. Khổ quá, cái bà này buồn cười. Thôi thì mong ông thông cảm. Bởi vì bây giờ tất cả bệnh viện đều quá tải cả. Dạ vâng, tôi biết là như vậy nên có phàn nàn gì đâu ạ. Dạ, báo cáo bác sĩ là chỉ mong bác sĩ mổ sớm cho vợ tôi, chứ để lâu thì sợ biến chứng khổ thân bà ấy. Rồi nguy hiểm lắm mình ạ. Vâng, cái này ấy thì tôi không nhận được. Ăn chuyện với nhau thế nào rồi? Ông hứa với tôi rồi cơ mà. Ông muốn ăn rau muống không? Rau muống cái gì bà lại buồn cười. Một màu xanh xanh đấy. Một màu xanh, nhưng mà đây thì ông già quá, không thể nhận là phong bì của người ta được. Cái gì? Thế bây giờ tôi hỏi ông nhá, giờ cứ già cứ nghèo là ông không bảo, ông bảo ông không nhận à? Thế nhỡ đâu mà người ta có con ở nước ngoài hàng vali tiền, hàng bao tải tiền đô thì lúc đấy ông biết thế nào? Thôi được rồi. Tôi không nhận được bà. Tôi cho ông ăn rau muống luộc đấy nhá. Từ từ đã. Cả đời đấy. Để tôi hỏi kỹ ra cho như thế nào đã. Thế theo ông vừa nói, dạ vâng, là bác gái đang chờ mổ. Dạ vâng ạ. Thế nhưng mà thì tôi sao ạ? Thế nào nữa? không nhận được phong bì. Quá. Chỉ cầm cái phong bì thôi, xong rồi là ông đẩy người ta lên mổ sớm, thế là xong thôi. Ông vừa được việc của ông mà người ta cũng không bị chết, ông hiểu chưa? Bây giờ đẩy bác này lên mổ sớm thì phải đẩy người khác xuống mổ sau. Thì nhỡ mà cái bác mà cần mổ sau mà bệnh nặng hơn, phải cần mổ trước thì làm thế nào? Ông cười nhỉ, người ta đã nằm ngoài hành lang rét mướt như thế, ông phải thông cảm cho người ta chứ. Ông cứ nhận đi. Cứ nhận đi. Không nhận được. Dạ thôi thì bác sĩ thường tình, bác sĩ nhận giúp ạ. Dạ, cho bà nó nhà tôi được mổ trước ạ. Được rồi, tôi sẽ nghiên cứu để tôi xem cho bác gái mổ trước. Nhưng mà riêng cái phong bì này tôi... Dạ, sao thế ạ? Thôi được rồi, để tôi bảo. Được rồi, để tôi. Từ từ, để tôi hỏi rõ xem thế nào. Ông làm sao mà phải sợ thế? Thôi bà hỏi đi. Hèn kinh khủng ra đấy. Cứ hỏi lằng nhằng cái việc chính thì không vào, cứ toàn liên thiên đi vòng vo Tam Quốc. Thế cái lúc nãy mà bác vào nhà tôi ý, Vâng ạ. có ai nhìn thấy bác vào đây không? Có ai nhìn thấy không ạ? Vâng. Dạ không. Dạ chị cứ yên tâm là tôi già rồi nên cẩn thận lắm. Cái chuyện này nó tế nhị. Dạ chỉ một mình tôi biết thôi ạ. Thấy, vấn đề nó là như thế. Nhà tôi không phải là không muốn đẩy nhà bác lên mổ sớm đâu. Thế nhưng mà khổ một nỗi là bây giờ mà nhìn ai mà nhìn thấy nhận phong bì này là lộ ra là ông nhà tôi chết tiếp bác ạ. Dạ không, tôi đã quán triệt rồi. Thế à? Dạ tôi còn nói với vợ tôi rằng là không được nói tôi đến gặp bác sĩ nữa cơ. Thế à? Dạ vâng, chứ đừng nói rằng là tôi biếu phong bì bác sĩ. Đấy. Dạ bác sĩ thường Thấy chưa? Ông sang chén luôn cho tôi đi. Luôn. Cứ chén luôn cho tôi. Nhưng mà người ta già cả thế kia, nhà người ta lại ở xa, mà bác gái bị bệnh tật như thế, tôi không nỡ lòng nào tôi nhận được cái phong bì này. Tôi đã bảo rồi, tất cả mọi thứ ông cứ cầm đi. Tôi vào đâu tôi chịu. Rồi tối nay tôi cho ông ăn thịt luộc được chưa? Cứ cầm đi. Cầm đi. Không thể cầm được. Mà ông nhận đi mà ông cũng phải khó khăn như thế nhỉ? Dạ bác sĩ ơi, dạ tôi cắn rơm cắn cỏ tôi lại bác sĩ nhận giúp cho. Thôi cứ ngồi để yên tôi. Này tôi hỏi. Dạ sao ạ? Thế bác có thương bác gái không? Ôi trời ơi, bà nó nhà tôi là niềm động viên an ủi của tôi lúc tuổi già. Tôi không thương bà ấy thì còn thương ai hả chị? Nhưng mà tôi cũng phải hỏi thật bác thế này. Cái chuyện bác đưa phong bì này, bác đưa tiền thế này, có bao giờ bác về sau bác lại ân hận, xong rồi bác lại nói vung tứ mẹt lên không hả bác? Dạ không, ân hận thế nào ạ? Dạ báo cáo với vợ chồng bác sĩ là trong tôi không có khái niệm ân hận. Chỉ cần bà nó nhà tôi khỏi bệnh ấy là tốn kém bao nhiêu tôi cũng không thể ân hận được. Thế à? Dạ vâng. Thấy chưa? Tôi tiêm thuốc tê rồi đấy, ông chỉ việc chắc ông nhận cái phong bì thôi. Sao đi? Sang rồi. Tục đi, quá. Hay là thôi? Hay là thôi? Ông có muốn ăn rau muống luộc không thì bảo đây. Dạ thôi bác sĩ ơi,
bác sĩ thương tôi, được giá xa xôi tôi đến đây gặp bác sĩ, mong bác sĩ nhận giúp cho bà nó nhà tôi được mổ trước đi. Cứ cầm lấy. Vâng, thế thì thế này. Cầm lấy. Ông làm sao đấy? Tôi hỏi bác nhá. Thế tôi không thể nhận được cái phong bì này. Về cái chuyện phong bì này tôi sáng rau muống luộc, trưa rau muống luộc, chiều rau muống luộc, tối cũng rau muống luộc, cả đời rau muống luộc đấy ông ạ. Ông có hứng thú với món đấy không hả ông? tôi không hứng thú với cái món đấy. Và tôi cũng hỏi luôn ông. Dạ. Thế bây giờ sáng ông ăn rau muống luộc, chiều ông ăn rau muống luộc, mà tối ông ăn rau muống luộc, ông có thấy chán không? Bác sĩ hỏi tôi ạ. Vâng. Dạ, bác sĩ nói gì tôi không hiểu. Chứ lại hiểu à, người ta cái chuyện rau muống luộc, tôi chuyên phong bì thì tôi biết rau muống luộc là thế nào à? Chúng cứ đi vòng vo như thế nào? Bà buồn cười nhỉ, phải để tôi hỏi cho rõ ngọn nguồn nhé. Bà chuẩn bị cái phần đầu của bà thì bà phải để tôi chuẩn bị cái phần của tôi chứ. Có mỗi một cái việc đơn giản là cầm cái phong bì thôi mà làm sao mà ông cứ phải lấy đà lên lấy đà xuống nhỉ? Ông cứ nhận đi một cái đi làm sao nào? Bà đừng có nhắc cái chuyện rau muống nữa nhé. Cứ nhắc cái chuyện rau muống là tôi buồn nôn. Bà ngồi ra đây, tôi hỏi bác ấy. Phải hỏi chứ, như ông con ông ấy làm ở trong ngành công an, ông đến logo cổ rồi vào. Thế chứ nhỉ? Ông có trước đây ông có làm ở ngành an ninh cái gì không? Dạ, không ạ. Báo cáo với bác sĩ là từ bé đến lớn em đi cấy ruộng ạ. Cấy ruộng à? Ý, chắc chắn quá rồi mình ạ. Thôi cứ nhận cho người ta đi. Thế thì con cái bác thì như thế nào? Dạ, chả giấu gì. Dạ, nhà em vô phúc, không có một con nào bác sĩ ạ. Ôi dồi, thế thì thôi nhá, tôi không thể nhận của ông được. Ôi, nhá. sao thế ạ? Đã là già rồi lại còn cô đơn cơ nhỡ thế này, tôi không thể nhận được phong bì của bác. Ôi dồi ôi, bác sĩ ơi, bác sĩ nói vậy thì tôi phải quỳ xuống đây tôi lại bác sĩ. Dạ, bác sĩ thương tôi, bác sĩ nhận phong bì giúp cho tôi với Ông ạ. lão ơi, ông lão đứng dậy. Dạ, Bác ơi, bác đứng dậy đi Tôi bác. không thể đứng dậy được, nếu bác sĩ không nhận phong bì cho tôi thì tôi sẽ quỳ ở đây suốt. Dạ tôi. Rồi ôi, ông lão ơi, ông quỳ thế này, ông làm cái trò trẻ con thế này thì mang tiếng nhà tôi nhỡ hàng xóm láng giềng người ta sang người ta nhìn. Đề nghị bác đứng dậy, bác đứng dậy, bác cứ đứng dậy, bác đứng dậy. Bác cứ đứng dậy đi Bác ạ. cứ đứng dậy đi. Không, dạ anh chị cứ phải nhận cho tôi đi. Không được rồi, bác cứ đứng dậy, bác cứ đứng dậy. Bác sĩ cứ nhận phong bì. Khổ quá. Bác sĩ cứ nhận vào trong túi đi rồi. Thế bây giờ tôi hỏi bác nhé. Dạ vâng. Thế bây giờ bác cứ ngồi xuống đây. Dạ vâng. Bác có thấy rằng cái chuyện đưa phong bì thế này là sai không? Dạ tôi biết ạ. Đấy. Thế bây giờ bác có hiểu rằng là bác là đưa phong bì cho tôi cũng là người làm sai không? Dạ tôi hiểu ạ. Thế mà tôi là người nhận phong bì, bác là người đưa phong bì, cả hai ta có phải là chuyện làm sai trái hay không? Dạ tôi biết ạ. Đấy. Chính vì thế tôi không thể làm sai trái như thế được. Dạ nhá. Bác sĩ nói gì thì tôi cũng biết, tôi cũng hiểu, nhưng mà kiểu gì thì bác sĩ cũng cầm giúp cho tôi với ạ. Không được, tôi không nhận phong bì này được. Bác đã là già cả rồi, bây giờ lại còn không con cái, bây giờ tôi cầm phong bì của bác thế nào được? Bác sĩ nhận rồi mổ sớm cho vợ tôi, chứ bà đó nhà tôi mà chẳng may có mệnh hệ gì thì chỉ còn một mình tôi bơ vơ trên cõi đời này thôi. Bởi nghĩ rằng Chưa, người ta đã nói thế rồi, người ta khổ sở rồi, người ta sắp rơi nước mắt rồi, thì mình cứ cầm lấy cái phong bì thì đã làm sao nào? Không thể nhận như thế được. Lằng nhằng quá. Thì ông không nhận đưa đây thôi để tôi nhận bác ạ. Dạ buồn cười nhá. Tôi đã bảo tôi nhận, ông cứ bỏ ra. Đưa cho ông lão đi. Ông không thấy khổ thân người ta à? Khổ thân cái gì? Ông cứ bỏ ra, ông bỏ ra. Khổ thân cái gì? Bỏ tay ra, phong không bì thể. ra. Khổ quá nhỉ. tôi xin lỗi bác sĩ là tôi chưa kịp đổi tiền chẵn. À đây, còn đây nữa, còn đây nữa. Dạ, tôi đi xe tôi sợ mất. Dạ đây, còn 20.000 nữa bác sĩ ạ. Dạ nói thật với bác sĩ, tất cả cái số tiền này là đứa cháu nó gửi từ năm ngoái cơ. Tôi giữ, bây giờ có công to việc lớn tôi mới dở ra. Dạ thôi thì bác sĩ thương, bác sĩ nhận giúp à. Dạ bác sĩ ơi, bác sĩ cứ nhận đi. Nếu còn thiếu ấy thì tôi sẽ ghi nợ. Dạ tôi sẽ hoàn sau ạ. Đây, bà cầm hết số tiền này mà bà đi làm đẹp đi, bà đi tắm trắng đi, mua villa, mua biệt thự, mua ô tô mà đi đi. Không phải
tôi muốn cho một mình tôi đâu hả ông? Tôi muốn cho cả cái gia đình này chứ. Bác ạ, chồng tôi đã nói như thế rồi. Bác cầm hết cả cái số tiền để bác về đi bác. Chồng tôi nói thế thì tôi cũng chả dám nhận đâu bác ạ. Ôi, dạ. Đây, thôi bác cầm lấy bác về đi. Bác cứ cầm số tiền này bác về đi. Ôi bác sĩ ơi, bác không nhận ạ. Ôi bà ơi, thế là người ta không nhận phong bì rồi. Số phận của bà như ngàn cân treo sợi tóc rồi bà ơi là bà. Bác Giai, bác cứ yên tâm, bác về bác chăm sóc cho bác gái đi. Tôi hứa sáng ngày mai bác gái sẽ được mổ sớm. Dạ. Bác sĩ vừa nói sao ạ? Sáng mai vợ tôi sẽ được mổ sớm ạ. Vâng, tôi lấy danh dự của một bác sĩ, tôi xin hứa sáng mai bác gái sẽ được mổ sớm nhất.